Bạn có bao giờ đi xem phim một mình vào lúc nửa đêm không? Nếu có, bạn phải chú ý. 9 giờ tối, sau khi cãi nhau với bạn trai, tôi có đặt một vé xem phim. Đến chỗ kiểm tra vé, tôi đưa vé cho nhân viên soát vé. Đi thẳng về phía trước. Phòng 4. Giọng nói tê liệt vang lên bên tai tôi. Tôi nhìn người soát vé. Cô ấy trông như chưa tỉnh ngủ. Cả người đều mê man. Khi bước vào phòng chiếu phim, một con mèo đen xuất hiện trước mắt tôi. Ngay lập tức, một sự sợ hãi xông thẳng từ bàn chân tôi lên đỉnh đầu. Tôi run hết cả người. Rõ ràng là mùa hè, rạp chiếu phim này lại lạnh như mùa đông. Thật kỳ lạ, cho dù là mở điều hòa cũng sẽ không lạnh như vậy. Con mèo đen kia chạy vào từ đâu? Làm sao có thể có động vật nhỏ trong rạp chiếu phim? Tôi vừa ngồi xuống, nhìn vào WeChat xem có tin nhắn xin lỗi nào của bạn trai không, nhưng tôi lại tìm thấy một chuyện khiến tôi sợ hãi. Đó là chiếc vé xem phim trong tay vô tình biến thành một ghi chú quy tắc. Quy tắc 1. Đừng nói chuyện với ai trong studio. Đừng nhìn xung quanh. Quy tắc 2. Đừng nhìn vào mắt những người trong phim, bởi vì sẽ xảy ra hiện tượng siêu nhiên. Quy tắc 3. Nhà vệ sinh trong rạp chiếu phim có thể sử dụng, nhưng nhất định phải nhớ khóa cửa. Quy tắc 4. Phim kết thúc lúc 10:30, phải về trước 11 giờ. Nếu không bạn rất có thể không ra được. Chú ý nếu phim chưa kết thúc, không bao giờ được về sớm. Quy tắc 5. Nếu ai đó gọi tên bạn, nhớ đừng nhìn lại. Chưa chắc người đó là người. Một vài dòng văn bản ngắn lại làm tôi toát mồ hôi lạnh. Đây là ai đang đùa giỡn sao? Chắc là nhân viên soát vé. Chắc là cô ta đang lừa tôi. Ngay khi tôi định tính sổ với cô ta, phim bắt đầu rồi. Khoảnh khắc màn hình lớn sáng lên, tôi mới chú ý đến những người xung quanh, từng người một với sắc mặt tái nhợt, vô hồn. Mắt cũng trống rỗng tê liệt, giống như một người gỗ. Tôi không nhịn được hít một hơi lạnh, mới nhận thức được rằng hình như tôi thực sự đã tiến vào trong tình huống như tờ ghi viết. Bộ phim mà tôi vốn mong đợi trở nên nhàm chán dưới sự căng thẳng cao độ của tôi. Toàn bộ trái tim tôi như sắp nhảy khỏi lồng ngực. Tôi không có tâm trạng để xem phim. Mọi thứ ở đây thật kỳ lạ. Tối nay tôi còn thoát được không? Khi tôi suy nghĩ, dưới chân tôi có tiếng chuột kêu. Không chờ tôi phản ứng, con chuột đó đứng thẳng lên. Nó nở một nụ cười kỳ lạ với tôi. Tôi vốn đã rất sợ chuột, huống chi là một con lớn như vậy. Với tiếng hét của tôi, ánh mắt của những người xung quanh đều tập trung trên người tôi. Tôi đổ mồ hôi lạnh, trực giác nói với tôi, đừng nhìn họ. Họ là những người được nhắc đến trong quy tắc, họ khác với tôi. Tôi cố bình tĩnh, nhìn chằm chằm vào màn hình, mong phim sớm kết thúc. Đột nhiên lưng tôi căng thẳng. Người trong màn hình, người đó hình như nhìn thấy tôi, giống như tôi và cô gái đó đang nhìn nhau. Có một sức mạnh vô hình kéo tôi vào màn hình. Tôi chợt nhớ ra quy tắc thứ 2, đừng nhìn vào mắt những người trong phim, nếu không sẽ xảy ra hiện tượng siêu nhiên. Tôi nhắm mắt lại. Tôi phải làm gì đây? Còn lâu nữa mới kết thúc phim. Tôi thực sự không thể chịu đựng được nữa. Ngay lúc này, tôi đột nhiên nhớ ra một quy tắc được ghi lại. Nhà vệ sinh trong rạp chiếu phim có thể dùng đúng không? Tôi sẽ trốn trong nhà vệ sinh. Vừa trốn vào nhà vệ sinh, tôi đã khóa cửa lại. Còn nửa tiếng nữa là bộ phim kết thúc. Miễn là tôi vượt qua được nửa tiếng này, tôi sẽ an toàn. Khi tôi chuẩn bị thở phào nhẹ nhõm, bên ngoài cửa truyền đến một tiếng bước chân rất nhẹ. Rõ ràng là đi vệ sinh. Tiếng bước chân càng ngày càng gần, tim tôi đập nhanh hơn. Người ngoài cửa là ai? Cộc cộc cộc. Khi tôi lo lắng, tiếng gõ cửa vang lên, âm thanh rất nhẹ, nhưng dường như đang ở bên tai tôi. Tôi không nhịn được hít một hơi lạnh. Xung quanh còn có chỗ. Tại sao người ngoài kia lại gõ cửa? Tôi không dám nói. Nếu không ai trả lời, có lẽ người đó sẽ đi. Nhưng hóa ra tôi nghĩ quá nhiều. Tiếng gõ cửa vẫn tiếp tục, như tiếng ma thuật, không có ý dừng lại. Tôi ở trong lòng nói đi nói lại một câu, vận rủi sẽ tan biến. Vận rủi rút lui, cả nhà không dính được. Cộc, một tiếng gõ cửa rất to vang lên. Rõ ràng là người ngoài cửa đang tức giận. Tôi cố gắng cưỡng ép mình, xin lỗi. Chỗ này có người. Có lẽ câu nói này của tôi đã có tác dụng rồi. Sau khi tôi nói xong, người bên ngoài quả nhiên không gõ nữa. Thời gian trôi qua từng chút một, tôi không biết người kia còn ở ngoài đó không, cho nên hơi thở của tôi đều trở nên cẩn thận. Người đó đi chưa? Tôi có nên đẩy cửa ra xem không? Nhưng nếu người kia vẫn còn ở ngoài đó thì sao? Dưới sự do dự, tôi đã có một quyết định táo bạo. Tôi cúi người xuống một chút,
Cảm giác sợ hãi bên trong sắp nhấn chìm tôi. Khi tôi đặt đầu hướng dưới cửa, tôi đã không nhìn thấy đôi mắt kinh dị như tôi đã tưởng tượng. Nhìn kỹ lại, ngoài cửa cũng không có bất kỳ một đôi chân nào. May ghê, tôi thở phào nhẹ nhõm. Khi tôi chuẩn bị mở cửa, trực giác của tôi nói với tôi, ở đâu đó có một đôi mắt đang nhìn thẳng vào tôi. Nhưng rốt cuộc là đâu? Ngay lúc này, tôi chợt nghĩ đến một nơi. Trên người lập tức tràn đầy mồ hôi lạnh. Tôi từ từ ngẩng đầu lên, trong lòng cứ mong chờ chắc là tôi nghĩ quá nhiều rồi. Nhưng sự thật là tàn nhẫn như vậy. Khi tôi ngẩng đầu lên, tôi đối mặt rõ ràng với khuôn mặt trước đó. Người đàn ông nhìn tôi, ánh mắt như đang khóa chặt con mồi. Tôi không thể chịu nổi nữa, nhanh chóng mở cửa, chạy ra khỏi nhà vệ sinh. Phía sau có người đang đuổi theo tôi, và nhiều hơn một. Có tiếng hét thảm bên tai, có tiếng gầm của dã thú, và tiếng kêu của quạ. Cái quái gì thế này? Khi tôi chạy không còn sức lực nữa, đột nhiên phía sau chuyển đến một giọng nói quen thuộc. Là Như phải không? Tôi ngạc nhiên đứng nguyên tại chỗ. Đây là giọng của bà nội. Tôi đã nhiều năm rồi không nghe thấy tiếng bà nội nữa. Khi tôi 15 tuổi, bà tôi chết để cứu tôi. Tôi sẽ không bao giờ nghe nhầm. Bà nội mất năm như vậy, chưa bao giờ xuất hiện trong giấc mơ của tôi. Và bây giờ bà ấy dường như đang ở phía sau tôi. Nhưng trong quy tắc viết, bất kể ai gọi tên tôi, đừng quay đầu lại. Nhưng bà ấy là người bà yêu tôi nhất. Tôi muốn gặp lại bà tôi. Giờ phút này tôi đã quyết tâm chết. Cho dù là chết, tôi cũng không hối hận. Tôi quyết đoán quay người lại. Đứng sau tôi quả nhiên là bà nội. Trong nháy mắt nước mắt trào ra. Bà nội thực sự là bà sao? Như nhớ bà lắm. Tôi ôm chặt lấy bà nội, nhưng lại phát hiện thi thể bà nội lạnh thấu xương. Như, cháu quay lại rồi. Có phải lại không nghe lời chạy loạn khắp nơi không? Sao muộn thế này còn đi lung tung? Giống như khi còn nhỏ, không khiến người khác bớt lo được. Bà ơi, con sẽ đưa bà đi cùng. Bà ơi, bà có biết những năm bà qua đời, bố nhớ bà nhiều thế nào? Con và bà đi gặp bố đi. Tôi chưa nói xong, bà nội có vẻ rất vội. Như, con nghe bà nội nói sức khỏe bà nội cao rồi. Không đi được, con sẽ là một đứa trẻ lớn. Đừng giận nữa. Một mình đi đường đêm, người phía sau đang đến. Chạy đến nơi có ánh sáng. Đây là lần cuối cùng bà nội bảo vệ con. Sau này đừng để bà nội lo lắng nữa. Tôi còn chưa kịp nắm tay bà ngoại, bà nội cũng không biết lấy sức từ đâu đẩy tôi vào chỗ có ánh sáng. Tôi nhìn thấy bóng dáng của bà tôi ngày càng xa tôi. Âm thanh bên tai cũng càng ngày càng rõ ràng. Nếu thức dậy, khi tỉnh dậy mở mắt ra lần nữa, bạn trai bên giường tôi, anh ấy nói tôi bị tâm thần phân liệt. Tối qua sau khi bị bệnh, tôi đã đi một mình đến ngã tư đường. Cảnh sát tìm thấy tôi bất tỉnh, lập tức đưa tôi đến bệnh viện. Lúc này tôi mới nhớ ra sau khi tôi bị bệnh, bạn trai luôn đồng hành cùng tôi, tích cực điều trị chuyện này. Bác sĩ cũng nói mọi thứ tôi thấy trong giấc mơ đều là giả. Tôi tự nghĩ ra. Tôi không thể không khóc. Cho dù đây là mơ hay tưởng tượng, tôi đã từng bởi vì có một người bà yêu tôi như mạng mà cảm thấy hạnh phúc và tự hào. Hãy trân trọng người thân bên cạnh, bởi vì ở những nơi bạn không biết, họ luôn âm thầm bảo vệ bạn.